thường chơi mệt xong rồi hát được không? Dạ. Vẫn được phải không? Dạ. Đâu có bây giờ chơi mệt xong rồi hát gì, hát thử coi. Bài nào? Muốn hát bài nào bài hát à? Show được của con mà. À, Ngọc Lan. Ồ, đạo diễn Ngọc Lan nhắc con bài bài gì Ngọc Lan? Hương Ngọc Lan. Thương hả Hương? Hương. Hương Ngọc Lan. Bài này của người lớn hát mà. Dạ, không biết mà con hát được luôn mà. Mà nói có cần phải ẹo gì không? Dễ thương quá không nhỉ? Trời ơi, có Trần Việt Khải ngồi mắt lơ đởn nhìn luôn. Nhà thơ, có bài thơ tả liền nha. Rồi, Hương Ngọc Lan. Góc phố nơi anh hẹn, cây ngọc lan xòa bóng mát, tòa hương bát ngát. Bao với em ngày cuối thu buồn, chờ anh bao lâu trong mong môi mòn mà chẳng thấy anh. Từ ngày nào em mới quên anh, vẫn cây ngọc lan thỏa bóng mát và vẫn hương thơm nơi ta đã hẹn. Một ngành lan anh hái cho em để mãi là một chút thương ngày cuối thu. Và sẽ mãi mãi hương ngọc lan còn. Còn trong giấc mơ, sẽ mãi mãi yêu anh là thế. Và sẽ mãi mãi vì trái tim em đã trao cười anh. Tình hồng như thoáng hương ngọc lan.